Mừng vui lên, hỡi muôn lớp cơ binh thiên thần trên trời. Cùng vui lên, hỡi những thừa tác viên này. Tiếng loa cứu độ hay vàng rền không gian. Mừng reo chiến công oai hùng vua khai hoàng. Và vui lên, toàn trái đất vui lên. Dưới ánh huy hoàng chiếu soi và dưới ánh sáng Chúa muôn đời cho ơi ngời, tất cả vũ trụ đều hân hoan được ơn thoát ly xa miền tối u sầu. Cùng vui lên ôi mẹ hội thánh vui lên, uy nghiêm trong muôn ngàn ánh quang. Khắp nơi trong cung điện này hòa vang lên ngàn muôn tiếng ca reo mừng của nhân trần. Hợp nhau đây tôi xin anh chị em rất thân yêu, đang hân hoan tham gia ánh sáng này, hết tâm kêu xin cùng Chúa uy lên, tha thiết khấn xin cùng Chúa nhân từ. Người đã thương tôi dù không có công chi, thương cho tôi nhập hàng tư tế người. Khấn xin ban cho tôi đầy ánh quang, để tôi hân hoan ca ngợi cây nến huy hoàng. Chúa ở cùng anh chị em. Hãy nâng tâm hồn lên. Hãy tạ ơn Chúa là Thiên Chúa chúng ta. Thật chính đáng việc dâng lên tâm tư ca tụng Thiên Chúa Cha đấng toàn năng, cùng Đức Giêsu Kitô con một người Chúa chúng tôi. Ngài thế chúng tôi cha nở Adam với Chúa Cha muôn thuở và đồ mau quy gia đê tây sạch an tổ tông xưa. Chính đây là lễ vượt qua mà chiên thật chịu sát tê nơi cửa nhà dân Chúa đã được ghi dấu máu chiên. Này là đêm mà cha ông chúng tôi là con cái Israel thoát ly Ai Cập xưa. Chúa đã cho tiến qua biển đỏ vẫn khổ chân. Chính đây là đêm nhờ ánh sáng cột lửa thiêng xua tan bóng đen tội lỗi nhân gian. Đây là đêm mà hôm nay ai tin cậy nơi Chúa Kitô khắp trên trần gian được cứu thoát hết các vết nhơ tội lỗi, tôi tâm tội khiêng được ơn thiêng đưa về hợp đoàn cùng các thánh nhân. Này là đêm xiềng xích bị bẻ tôi, Đức Kitô ra khỏi ngục vinh thăng tiến lên. Nguồn phúc cứu thế nếu không trao ban, chúng ta sinh ra nào có ích chi. Ôi huyền nhiệm thay, lòng Thiên Chúa yêu trần thế chúng tôi. Tình thương yêu của Chúa không ai hiểu thấu, để cứu đầy tớ Chúa đã nộp chính con yêu. Ôi cần thiết thay tội Adam, tôi đã được tẩy xóa,
chính nhờ sự chết Chúa Kitô. Ôi tội hồng phu, vì cho chúng ta đấng cứu Chúa rất cao sang. Ôi đêm thật hạnh phúc, chỉ người biết nhớ Chúa Kitô từ cõi chết đã vinh thăng. Đây là đêm mà sách thánh đã ghi, là đêm rực rỡ sáng như bình minh, đêm mà ánh sáng soi cho ta biết bao cảm mến sướng vui. Vì thế sự thánh thiện của đêm nay xua đuổi hết tội khiêng, tẩy sạch vết nhơ, người có tội được sạch trong, kẻ ưu phiền vui sướng hân hoan, phá tan hận thù oán ghét, và sớm đêm hòa thuận đồng tâm, khuất phục quyền binh thế gian. Kính lạy Cha chi thánh, nguyện xin trong nguồn ơn thánh đêm nay nhận cho hương thơm lễ chiều hôm, là lễ nghi dâng cây nên làm bơi sáp ông tình tuyển đây, giơ tay thừa tác viên giao hội cùng kinh dâng lên. Giờ đây tôi hiểu biết ý nghĩa của ngọn nến lung linh sáng lên để Chúa được ngợi chúc tôn vinh. Dù phân chia đi ở khắp nơi cũng không hao mòn chi, luôn nuôi bằng tinh chất sáp ông mẹ đã gây nên. Ôi đêm hồng ân này, đêm nối kết trời đất, kết hợp Thiên Chúa với muôn người thế chúng tôi. Nguyện xin cho cây nến này dâng Chúa đời luôn luôn được tỏa sáng, phá tan mọi bóng tối đêm nay. Nguyện cho ngọn nến lung linh hòa với muôn muôn vị sao, luôn được Chúa đoái thương, xem như hương trộm ngát thơm bay. Ước mong ngôi sao mai sẽ gặp gỡ ánh lửa này chiếu sáng luôn. Này đây ngôi sao không bao giờ lặn đi, chính là con Chúa Đức Kitô, ngôi sao từ nơi tối tăm vượt lên chiếu sáng trần gian. Người là đấng thống trị hằng sơ, đến muôn đời muôn kiếp về.